Hello, xin chào tất cả các bạn đã đến với kênh Nấu Ăn Ngon TV. Hôm nay mình lại tiếp tục chia sẻ với các bạn một món rất là ngon từ bánh tráng, đó là bánh tráng xào. Thực sự thì bánh tráng Việt Nam rất là tuyệt vời, có thể chế biến được rất là nhiều kiểu và nhiều món khác nhau. Và bánh tráng xào nóng hổi với rau và thịt lại là một sự lựa chọn mới lạ và rất tuyệt vời. Mình ăn còn thấy ngon hơn cả miến xào nữa. Cái sợi bánh tráng nó có cái độ hơi dai dai, dẻo dẻo, mềm mềm. Xào lâu cũng không hề bị nát. Nói chung rất là đáng thử. Bây giờ mời các bạn vào bếp với mình nhé. Và đây chính là nguyên liệu mà mình chuẩn bị cho món ăn ngày hôm nay. Cái phần thịt ba chỉ này mình sẽ cần phải thái thật mỏng, nên là bây giờ mình cất vào ngăn đông tủ lạnh một chút để cho dễ thái hơn nha. Và sơ chế các nguyên liệu còn lại. Vài tép tỏi mình đập dập và băm nhỏ ra. Mình sử dụng thêm 1/4 củ hành tây và thái thành hình múi cau. Dùng tay tách ra nha. 1/3 củ cà rốt mình sẽ cắt sợi ra. Đối với cà rốt thì khi mà mình cắt bằng dao ấy thì mình thấy ăn nó giòn, nó ngon hơn và không bị chín quá như là khi mà mình bào bằng cây bào sợi đâu. Tiếp theo mình chuẩn bị một nắm lá hẹ. Thịt ba chỉ giá hẹ đi với nhau rất là hợp. Mình cắt bớt cái phần đuôi đi để cho nó đỡ lòe xòe, còn lại thì mình cắt đôi ra. Nếu không có hẹ thì các bạn có thể thay bằng hành cũng được. Rồi, thịt ba chỉ sau khi đã hơi cứng nhẹ thì mình sẽ thái mỏng ra. Trước khi xào thì mình ướp nhẹ vào đây là một chút xíu hạt nêm và tiêu xay cho thơm. Và cuối cùng là bánh tráng. Thì vẫn là cái loại bánh tráng quen thuộc mình hay sử dụng là bánh tráng Việt Nam của hãng Safoco, bày bán nhiều ở các cái siêu thị lớn nhỏ. Loại bánh tráng này thì rất là dày dặn và cứng cáp, mình có thể chế biến thành nhiều món ăn. Bây giờ mình chuẩn bị một cái bát nước để mình nhúng nhé. Thêm vào đây một thìa nước tương để cho cái sợi bánh tráng có cái màu ngà nhẹ và sẽ thơm hơn. Và để tạo ra được cái sợi bánh tráng xào thì mình sẽ xếp 6 tờ bánh tráng thành một xấp nha. Tuy nhiên thì các bạn hãy cho từng tờ bánh tráng vào để chúng ngấm nước nhanh hơn. Phải thật là nhanh để chúng đồng đều về cái độ mềm. Sau đó thì nhanh tay gom lại cho 6 tờ bằng nhau thành một miếng bánh tráng dày. Mình nhúng bánh tráng ở trong nước khoảng tầm 20 đến 30 giây cho tới khi mềm được như thế này thì lấy ra. Để sang mặt thớt hoặc là bề mặt nào cũng được. Mình làm 2 xấp một lần cho nhanh. Sau đó thì mình chờ khoảng vài phút cho tới khi nào cái bánh tráng ngấm nước và ráo bề mặt. Thì bây giờ mình mới bóc lên và quét đều dầu ăn lên hai mặt để chống dính. Đặt tiếp một xấp nữa lên để cắt một lần cho nhanh nhé. Gập lại và bây giờ mình sẽ cắt thành những cái sợi tương đương với sợi phở hoặc là như sợi bánh đa. Sau đó thì dùng tay tách đều những cái sợi ra. Rất là dễ mà lại nhanh. Vì mình làm cho một mình ăn thôi nên là mình sẽ không dùng bao tay nhé, các bạn thông cảm. Hôm nay thì mình chỉ làm tổng cộng là 5 xấp bánh tráng, tương đương với 30 tờ bánh tráng Safoco cỡ 16cm. Bây giờ mình pha cái nước sốt để xào nhé. Thêm vào một thìa canh nước tương hay còn gọi là xì dầu đó. Dầu hào 1 thìa canh. 1 thìa canh nước mắm. Khoảng nửa thìa tương ớt. 1 thìa canh đường. Một chút hạt tiêu xay. Và thêm vào 2 thìa canh nước nữa. Trộn lên cho đều. Rồi bây giờ thì mình đi xào nha. Thêm dầu ăn vào chảo và vặn lửa lớn lên. Đợi cho tới khi dầu và chảo thật là nóng thì mình sẽ cho thịt vào xào trước. Quá trình xào thì rất là nhanh thôi, nên là mình chỉ để một mức lửa thật là lớn nha. Xào đều và nhanh tay cho tới khi thịt xém vàng cạnh. Bây giờ mình cho tỏi vào phi thơm lên. Thịt chỉ hơi vàng như thế này thôi nhá, đừng để thịt ra mỡ là sẽ bị khô. Tiếp theo cho cà rốt và hành tây. Xào hành tây với cà rốt khoảng tầm 1 phút.
Đối với các món xào này thì dầu ăn nhiều hay ít các bạn hãy tự điều chỉnh theo khẩu vị nhé. Bây giờ mình cho bánh tráng vào, đảo lên một lúc cho đều, sau đó thì đổ sốt vào luôn. Mình xào bánh tráng với sốt khoảng 30 giây. Rồi bây giờ mình cho giá đỗ vào, xào nhanh khoảng tầm 20 giây nữa. Nếu như các bạn thích ăn giá giòn và còn tái thì hãy cho vào sau cùng với hẹ. Bây giờ mình sẽ tắt bếp và thêm lá hẹ vào đảo đều. Đó, rất là ngon luôn. Sợi bánh tráng này xào lâu thì cũng không hề bị mềm hay nát đâu. Cuối cùng thì mình có thể rắc lên một chút tỏi phi hoặc là hành phi cho nó thơm. Vậy là mình đã chia sẻ xong cách làm món bánh tráng xào giá hẹ thịt ba chỉ, nóng sốt và thơm ngon. Món này chúng ta có thể ăn như một món chính hoặc là ăn theo kiểu ăn chơi đều ngon. Cái sợi bánh tráng nó có cái độ dẻo và hơi dai nhẹ, rất là hợp để xào. Rau củ thì chín tới, vẫn giữ được độ giòn, lá hẹ thì rất là thơm. Nếu có dịp thì các bạn nhất định phải thử món này tại nhà nhé. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm theo dõi. Nếu thích thì hãy ủng hộ mình bằng cách like và đăng ký kênh. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.